Đây là đài truyền thanh phường Khâm Thiên. Vì năm mươi tám sắc cháy sang bầu trời, hào vì thăng lòng anh lên người người, dòng ta là buông tay với bắt lùng thần phá đâu. Ý chí chúng ta đây mạnh hơn ngàn năm con sông quân thù, một trận để đêm nay sẽ vùi mong gió đông. Hà Nội của chúng ta trong trận điện biên mới oai hùng, sáng rực hào quang chiến thắng. Hà Nội ơi, gió phố phường, tìm giặc tan phá đau thương, ta bước trên đầu cuộc, tự hào tay dáng đơn biển Đông. Biết tại sao ngõ tên là Đoàn Kết không ạ? Ngõ này tại sao là ngõ Đoàn Kết á? Vâng ạ. Này là sau giải phóng xong nó là ngõ ăn mày. Sau giải phóng xong thì người ta đặt lại tên ngõ, thì dùng những cái từ ví dụ như kiên thiết là đoàn kết là một chiến thắng. Thì cái từ ngữ mà những cái tính từ mà nghe nó thì nghe nó có tính chất xây dựng thì dùng cái từ đoàn kết thì nó chứ không phải là ngày xưa bất đoàn kết. Ngày xưa là ít người lắm, ngày xưa đã đoàn kết rồi, nhưng mà mình đặt tên đoàn kết để đoàn kết hơn. Tháng Chạp hàng năm và mùa đông năm nay, người Khâm Thiên thường trở về hồi tưởng với những ký ức một thời hào hùng, về những ngày oanh liệt vẻ vang trong trang sử truyền thống của cuộc kháng chiến chống kẻ thù xâm lược. Quân và dân thủ đô đối mặt với pháo đài bay B-52 giặc Mỹ để làm nên một trận đánh 12 ngày đêm lịch sử Hà Nội Điện Biên Phủ trên không mùa đông năm 1972. Bãi bom B-52 ở Khâm Thiên giờ đây đã chìm sâu dưới các khối nhà cao tầng của Khâm Thiên, đổi mới và phát triển. Còn lại một đài tưởng niệm phố Khâm Thiên, và nơi đây đã trở thành di tích để nhân dân cả nước và các đoàn khách quốc tế tới tưởng nhớ những người dân đã bị bom Mỹ sát hại đêm ngày 26 tháng 12 năm 1972. Ảnh đồng thì có ơi chứ lại quán qua nhà bà ở trên đường này hả bà? Phố này là sang trang đẹp nhất em. Phố này là cái hồi lưng bắn là ở đây đường được nó nổ nhà hết cả, nhà cửa đổ nát. Thế bây giờ người ta xây dựng trong đền ngõ ta sang trang đẹp thế này, một điện người ta mới lên cao lúc trước lúc này chỉ có những cái xây dựng lên. Bây giờ còn cao hơn cái này, phố xá là sang trang, sáng nhất đấy, sáng nhất thủ đô đấy. Năm 68. Thiên ngày xưa thì nó vắng vẻ thôi chứ nó không đúc như bây giờ. Thế còn bây giờ? Bây giờ thì nó mới sầm uất. Nếu mà khi đi xa thì cô nhớ nhất gì về Khâm Thiên? Chỉ nhớ là trận bom B-52 mà nó bỏ Khâm Thiên này, cái chỗ này là quả bom đấy. Đây quả bom nó này, đứng ở đây là chết không biết bao nhiêu người. Số cầu siêu sang trung ương về
Hôm nay ngày 26 tháng 12 năm 2012 tại đài tưởng niệm Khâm Thiên, câu lạc bộ Phật học ứng dụng Việt Nam phối hợp với lãnh đạo chính quyền nhân dân phường Khâm Thiên tổ chức lễ tri ân cầu siêu chuyển pháp giới cho bà mẹ Việt Nam anh hùng, các liệt sĩ và người dân Khâm Thiên bị bom Mỹ sát hại cùng ngày này 40 năm trước. Tiếp theo chương trình, tôi xin trân trọng giới thiệu đồng chí đại tá Nguyễn Tân Khoa, chủ nhiệm câu lạc bộ nên dâng hương. Như trong chương trình dâng hương, các đại biểu có muốn dâng hương thì xin để sau. Tất cả nhìn về cái đài chắp tay đọc thầm theo tôi. Na mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Như Lai Phật. Vái một vái. Đây cái cô ấy là Bùi Thị Đệ. Xin hỏi Bùi Thị Đệ trước khi làm lễ vong hồn này ở cấp nào? Cấp nhân cụ thể là người. Hiện nay ở cấp nào? Cấp viên. Thế anh thấy không? Cụ thể là gì? Anh Văn. Là tất cả các thứ đều hoàn toàn Đều lên thiên được hết. thắng lợi, thành công. Thấp nhất là con nhiên. Nguyễn Văn gì? Vừa mới ấy rồi đấy. Nguyễn Văn Sẻ. Chưa có. Anh ơi, nhà bà này 50 Bà tên là gì ạ? Ban Hành. Bà Thành, nhưng mà tên cái người chết thì là gì ạ? Ban Hành. Chưa có ở đây rồi. Ban Hành. Lê Nguyễn Thượng Nhâm đây. Nguyễn Thượng Nhâm, xin hỏi vong hồn này trước khi làm lễ ở cấp nào? Ở cấp nhân, cụ thể ở pháp giới nào? Người hiện nay ở cấp nào? Cấp thiên, cụ thể ở pháp giới nào? Anh Văn. Đây là thiên rồi. Thiên rồi. Vâng. Nhâm, Nguyễn Thượng Nhâm. Còn ai nữa? Ban Hành. Không á. Lê Thị Đức Thành là bà. Là bà đó mà. Bà đúng không? Lê Thị Đức Thành. Sâu rồi. Đâu đâu. Không có, chưa có. Đấy. Không là họ chưa lập cho tôi. Viết chăm lo viết người dân. Viết hả? Em viết chỉ có 3 năm lần không được viết ra. Thế mà cái việc này thì nó bị có cái nhu cầu cần phải chuyển nhớ cho ta học cho mình thì đến gặp chúng tôi để mà có điều kiện để mà chấp được các vị. Thế trừ ra tí nữa thì những vị nào mà cần ấy thì tôi gửi cho các vị cái địa chỉ. Vâng, cái phần bây giờ thì không là gì. Đây đây. Không làm gì đâu, bởi vì thế này không có danh sách, không làm gì được. Không có tên danh sách thì làm sao mà bác đề nghị người ta là Người ta tài trợ thì mới làm được, chứ không làm được đâu. Vâng. Xong rồi về cũng nói nhá. Xong rồi. đi được ngày hôm nay thì cho Xong rồi. Vâng, tôi nói là chung của được. Bảng ông bà viên cháu viên hết. Đâu ơi, mày ăn có đọc viên. Hôm qua người ta vào người ta viên mà. Năm này người ta viên là chết bao nhiêu người và sống như thế nào. Ôi, đừng cho nhiều thế. Này. Này cầm về thêm đây. Cầm về thêm nó đây tới cầm này. Là cần bao nhiêu chuối. Thôi thì lại vong linh tên chú này chú gì? Dạ. Chú dạ. Danh sách ở đây không? Có. Bảo đến. Hồi
bà ở đây hay là đi sơ tán ạ? Tôi ở đây nhá, thì đến ngày 23 thì bắt đầu nó bỏ bom ở gần làng nhà tôi. Thì đến 24 thì tôi tất cả một lũ thằng đứa, tất cả là 2 con gái, 2 đứa con gái, bà chị chồng tôi, nhà tôi. Thế nên tôi bảo ông ơi, bây giờ cơ quan họ bảo nghỉ cho con đi sơ tán thì bây giờ thế nào? Ông bảo ôi dồi, lương đâu vài chục đồng bạc sắp sửa đi đâu. Tôi bảo rồi, thế để ở nhà chết thì chết. Nghe thì tôi mới ở nhà thì một lúc thì tôi nghĩ là bây giờ mà ngân mẹ con xuống hầm đấy chết hết thì thôi đi, rồi mày đưa cháu đi, mày đưa trẻ đi. Thì đến lúc đêm hôm 23 đến 24 thì về ở nhờ nó bà chị. Thế đến 25 thì cậu con dài tôi mới cô con dâu, cháu nó còn sữa phải 4 tháng. Thế nó làm cùng với tôi thì nó bảo mẹ ơi con già nhá, hôm nay đến mai xin chắc ở Hà Đông con mua con chó thịt về để đem về cho mẹ cho con. 25 không thể về, chợ Hà Đông không thể về. Thế đến lúc đến hồi hôm 26 thì tôi cho cả cháu ra hầm bom bỏ rồi nó cứ dâu đào. Thế tôi mới hỏi các cháu tôi là đi lái xe ở ngoài này hỏi hôm qua bỏ bom ở đâu, còn nó bỏ vẫn chưa. Thế tôi là tôi chết rồi. Thế tôi cứ khóc từ ở đấy ra. Thì thế tôi ra ngoài này thì ông Trần Chí Hưng cứ chạy đuổi theo tôi rằng là gọi, nhưng mà lúc bây giờ ở đây một đường không đi được, ở cái lối gần quận đấy một đống rác họ không cho vào. Tôi về nhà nữa tôi chết hết rồi, tôi đi theo một nói chân trạng khổ thế. Thế ra thì cậu em dại em út tôi chết, cô em dâu là vợ ông cậu chết lại con ông nữa thì là 2. Thế tôi thì 2 đứa con, người cháu nó đi làm là nhẹ con thì năm nay nó về hưu rồi mà con nó liền ông. Thế là cơ quan cho một tổ, tôi làm tổ trưởng thì cho một tổ sang bưởi đất bưởi cát ra. Cô con dâu nhà tôi không hiểu sao bảo rồi ôi chiều đắt từ ở đây ra ngõ chợ đắp. Tôi không, người nào cũng mở chiều đi tìm con mà không thấy, không biết nó bay đi đâu. Và thế là từ sau đợt đấy đến bây giờ là vẫn chưa tìm thấy. không thấy. Sắp sửa đến 21 tháng 12 khổ đấy, ngoan rồi đi bộ đội. Ở Sài Gòn thì bút nó to này, họ cho về tôi còn khi cọ cho con ăn cho con. Thì ở hàng xóm này cứ bảo mẹ thì lùn mà con đi cao nó cứ cọ. Thế thì được năm trước sau lấy vợ để chết. Và 2 vợ chồng ngoan thế anh. Nhưng hôm mà nói này hôm mấy đêm xin nằm khóc con. Thế đó nó chết. Chứ con thì bây giờ nhá, vợ nó chưa được 1 tháng đến giờ tôi có chút đấy. Mà 2 vợ chồng nó ngoan. Lúc nào chị nghĩ không con, chị tiếc đó. Đây này, ăn chỉ có thế này đâu, một mình.
nước cái vịnh cộng cơm. Từ ngày mà cái anh con trai tôi chết bên năm 2 giờ thì đâm ưng nghiện rượu chán đời vậy đó. Bây giờ có này thì không ăn được. Ngon đấy. Anh cậu con dại. Thế ạ. Cơm thiên ngày xưa nó như là cổ tích ấy. Nếu mà ngày xưa đấy thì là nó rất là thanh bình. Buổi chiều buổi tối là học sinh là ra giữa đường học hành được, hiểu không? Cầm sách đây này, học thi, có thể đi ở ngoài đường rất vắng vẻ, nhưng nó không ồn ào đông đúc như này. Buổi chiều tối là người ta có thể là người ta mang chiếu ra vỉa hè, người ta nằm, người ta pha chè, uống nước chè ở trên vỉa hè phố này. Thế còn bây giờ à? Còn bây giờ á? Vâng. Bây giờ thì nó đông, nó quá đông, nó đông gấp chục lần. Thế ông có tình cảm gì với phố Khâm Thiên không ạ? Tình cảm á? Vâng. Không phải đương nhiên nó có tình cảm. Như thế nào ạ? Tình cảm là bởi vì thứ nhất là nó gắn bó với mình, nó gắn bó với tao từ thời còn trẻ cho đến bây giờ là đã gần hết đời người rồi. Vâng. Mọi cái từ đầu phố đến cuối phố, chỗ nào là cũng thông thuộc hết. Vâng. Mọi cái sự biến đổi của nó, vâng, kể cả ngày xưa cho đến bây giờ, kể cả qua chiến tranh là nó đều cứ nhắm mắt lên là nó hiện ra, kể cả từng gốc cây. Em ơi Hà Nội phố, ta còn em mùi hoang lan, ta còn em mùi hoa sữa. Con đường vắng gì sao cơn mưa nhiều, ai đó chờ ai tóc xòa vai mềm. Ta còn em cây bằng một
côi mùa đông. Ta còn em nóc phố mồ côi mùa đông, mảnh trăng mồ côi mùa đông. Mùa đông nằm ê tiếng dương cầm trong căn nhà đồ, tan lễ chiều sao còn vọng tiếng chuông ngân. Ta còn em một màu xanh thời gian, một chiều phai tóc em bay chợt nhòa chợt hiểu. Người nghệ sĩ lang thang hoài trên phố, bỗng thấy mình chẳng nhớ nổi một con đường.